Welcome back to Misamisu Channel. Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Misamisu Cô Giáo Núi Rừng. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một câu thần chú. Chỉ với câu thần chú này thì các bạn đã có thể ghi nhớ thứ tự của các tính từ. Chẳng hạn như bạn muốn nói là cô ấy là một nàng rất là xinh đẹp, cao ráo và còn rất là trẻ tuổi thì bạn sẽ nói như thế nào? Có một chiếc xe mới màu vàng của Ý chạy rất là nhanh thì sẽ nói như thế nào? Với câu thần chú này, các bạn sẽ biết cách nói đúng thứ tự của các tính từ. Cũng như các bạn học sinh khi làm bài tập trắc nghiệm, người ta cho chọn những cái đáp án khác nhau thì các bạn biết là cái nào đặt trước, cái nào đặt sau. Chỉ với câu thần chú này. Now, what is that magic word? Vậy thì câu thần chú đó là câu thần chú gì nào? Đó chính là Oscom. Đây là từ viết tắt của những tính từ này. Là viết tắt của chữ opinion, nói về ý kiến của mình về cái vật đó như thế nào, xấu hay đẹp. Rồi tiếp theo là chữ S. Chữ S đầu tiên là viết tắt của chữ size, cao, to, mập, ốm, lớn, bé. Chữ S tiếp theo là viết tắt của chữ shape, hình dáng của vật ấy như thế nào, hình tròn, hình vuông, hình chữ nhật, hình oval. Màu đó là màu gì? Màu đỏ, màu vàng, màu cam hay màu nâu? Tiếp theo là chữ O là viết tắt của chữ origin, xuất xứ từ nước nào? Đức, Pháp, Mỹ, Nga hay Nhật? Và cuối cùng là chữ M, viết tắt của chữ material, làm bằng chất liệu gì? Gỗ hay sắt hay vải cotton? Như vậy là chỉ với câu thần chú Oscom này các bạn đã có thể nói được đúng thứ tự của các tính từ khi các bạn mô tả về một vật mà nó có nhiều tính từ khác nhau. Nào, bây giờ các bạn hãy thử nói là mình vừa mới mua một cái bàn gỗ rất là đẹp, hình tròn, bàn tròn gỗ rất là đẹp của Ý thì các bạn sẽ nói sao? I've got a beautiful big brown, hồi nãy mình nói là màu vàng đúng không? Yellow, wood, Italian table. Bây giờ bạn nói là bé con của mình nó vừa mới mua một con chó con nhỏ tí xíu mà màu nâu thì các bạn sẽ nói sao? My daughter has just got a very cute little brown puppy, một con chó con thiệt là dễ thương nhỏ xíu màu nâu ha. My daughter has just got a cute little brown puppy. Bây giờ bạn muốn nói là bạn trai của mình á hả là một anh chàng người Việt Nam rất là cao to vạm vỡ, rất là đẹp trai, cao to vạm vỡ ha. Thì các bạn sẽ nói là my boyfriend is a very handsome, muscular Vietnamese guy. My boyfriend is a very handsome, muscular Vietnamese guy. Một ví dụ khác, bây giờ bạn nói là chị họ của mình đấy hả? Chị họ của mình là một cô gái người Mexico, tóc vàng hoe, rất là sexy nhưng mà gầy sexy, tóc vàng hoe. Và là người Mexico thì tiếng Anh các bạn sẽ nói là my sister cousin is a very sexy, skinny, blonde Mexican girl. My cousin is a very sexy, skinny, blonde Mexican girl. Như vậy là mình vừa chia sẻ đến các bạn một câu thần chú rất là dễ nhớ để các bạn có thể biết được là thứ tự của các tính từ nếu các bạn muốn mô tả rất là nhiều tính từ. Khi mà đi thi thì các bạn hãy viết câu thần chú này ra giấy. Và nếu người ta cho mình nhiều lựa chọn ABC thì các bạn chỉ việc ráp nó vào câu thần chú này. Không phải lúc nào tất cả các tính từ họ cũng cho là đầy đủ theo các chữ cái này đâu. Và có thể là họ chỉ cho một vài tính từ thôi. Và các bạn hãy nhớ đây là thứ tự của các tính từ mà chúng ta cần phải đặt vào ha.
Một ví dụ cuối cùng trước khi mình kết thúc video này, các bạn hãy sắp xếp lại các tính từ sau đây cho đúng thứ tự nha. Nào, bây giờ mình sẽ cho một cụm từ lộn xộn như thế này và các bạn hãy sắp xếp chúng lại theo thứ tự các tính từ cho hợp lý đi nào. Small sẽ thuộc phần là size đúng không? Lovely sẽ là opinion. Yellow là color. Triangle là hình tam giác, như vậy nó sẽ thuộc vào shape. Birthday present là món quà sinh nhật. Birthday present là món quà sinh nhật. Như vậy cụm từ này nói đúng theo thứ tự sẽ là lovely, small, triangle, yellow, birthday present. Như vậy mình lặp lại một lần nữa. Một món quà sinh nhật dễ thương, nhỏ xíu và hình tam giác màu vàng thì các bạn sẽ nói là a lovely, small, yellow, triangle, birthday present. Như vậy là mình đã chia sẻ xong đến bạn một câu thần chú siêu dễ nhớ để khi mà các bạn biết cách sắp xếp những cái cụm từ, tính từ đứng kế nhau thì các bạn sẽ biết mình nói tính từ nào trước, tính từ nào sau. Chúc các bạn học tiếng Anh vui vẻ và nhớ subscribe kênh Misa Misu cô giáo núi rừng để nhận được những bài học bổ ích hàng ngày như thế này các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại.